Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta tiếp tục với phần 2D Toolpath. Và phần học hôm nay là cái phần Inlay Toolpath. Ở phần Inlay Toolpath thì nó có hai lựa chọn. Có nghĩa là một cái thì là dương, mộng dương, dạng như mộng dương, còn cái thì là âm. Đó, phần âm như vậy. Ok, tôi có mấy cái hình như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vô phần Grid Inlay Toolpath. Thì như nãy tôi giới thiệu thì phần Grid Inlay Toolpath thì nó có hai cái chức năng. Một là đánh về cái phần âm, tức là cái phần mà mộng âm trong ngành gỗ thì thường gọi là mộng âm, mộng dương. Thì bên đây là dương. Tùy theo những cái sản phẩm mà chúng ta cần sử dụng cái công cụ Inlay Toolpath thì cái phần nào cần thiết thì chúng ta sẽ lựa chọn. Bây giờ ở phần dương tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn phần dương trước. Thì phần dương thì có phần J và phần Stepper. Thì nếu các bạn xài phần J thì chúng ta bấm vào J, lựa chọn độ cao. Ở cái này thì chúng ta có thể chọn mũi rotor thẳng, kiểm tra kích thước 1.5, độ cao 15. 15 thì cho dẫn sâu khung 15 luôn. Chúng ta nhớ chọn hình nha. Rồi. Thì phần mộng dương này á, thì nó hầu như là nó cắt bên ngoài. Chúng ta sẽ kiểm tra cái phần này. Nếu chúng ta muốn thêm một hình nữa thì chúng ta nhấn Shift rồi nhấn vô cái line mà chúng ta muốn chọn đó. Rồi chúng ta sẽ xem thử bằng Simulate Toolpath. Đó. Thì nó cắt bên ngoài. Nó cắt bên ngoài nha. Đó, nó cắt bên ngoài xong cái line của chúng ta. Chúng ta có thể kiểm tra cái line của chúng ta vậy. Bên đây cũng vậy, nó cắt bên ngoài cái line. Chúng ta sẽ nhìn thấy cái line của chúng ta. Rồi chúng ta nó cái line này. Thì
sẽ nằm bên ngoài, giống như cái phần mà Profile Toolpath mà khi chúng ta lựa chọn là out, có cái lựa chọn là phần out là cái phần này, đó, phần outside thì nó sẽ cắt bên ngoài và inside ở bên trong. Cái này phần dương của cái inlay toolpath thì nó đã chọn trước cái phần bên ngoài rồi. Chúng ta xóa đi, xóa tiếp cái file này. Rồi tiếp tục chúng ta mở cái chúng ta sẽ mở cái inlay toolpath lên để test cái phần, để phay thử cái phần stepper ở phần này. Ở phần này á, thì nó cái độ sâu mà sâu nhất của cái sản phẩm của mình á, ví dụ như là 15, độ sâu gỗ của mình 15, thì cái phần chiều cao là cái phần D này này, deep là cái phần này. Đó, deep chúng ta để ý cái phần giống kích thước này và cái phần deep D này, thì cái phần này mình cho là bao nhiêu thì là tùy mình nha. Tôi cho 7 ly, S 10 ly. Đó, rồi chúng ta chọn mũi, chúng ta chọn mũi 10 cũng được, mũi 8 cũng được, mũi 12 cũng được. Đây thì cũng dùng cái mũi mà mũi phay thẳng. Nếu mà chúng ta đánh mộng hay là chúng ta đánh cái gì đó thì chúng ta chọn mũi tùy theo chúng ta, tùy theo cái sản phẩm mà chúng ta muốn đánh. Rồi chúng ta tính toán. Thì phần dương này nó sẽ như này nè. Tôi sẽ mở cái phần 3D lên. Đó, nó sẽ đánh ra. Nó sẽ có cái bậc dương này, đó là cái bậc đó. Trường hợp chúng ta lắp ráp cái gì mà cần những cái phần như vậy á, thì hay là chúng ta cần đánh những cái phần bậc như vậy á, thì chúng ta sẽ đánh dùng inlay. Đó. Ok. Rồi chúng ta sẽ chuyển qua phần âm của inlay, phần focus. Độ sâu, phần focus thì nó sẽ cắt tựa như cái phần mà phần Erase Gradient Toolpath và cái phần mà Smart Engraving Toolpath nó tựa vậy. Ở đây nó cũng cắt từ trong ra ngoài, còn cái phần mà Erase Gradient thì nó cắt theo cái đường thẳng, nó cắt như vậy, nó vòng lặp qua lặp lại. Còn đây là nó sẽ cắt từ trong ra ngoài, tạo cho cái đường nét nó mịn hơn khi cái cạnh cuối cùng là cái cạnh này này. Đó, thì nó sẽ mịn. Bây giờ chúng ta sẽ mở sang phần 3D Toolpath, chúng ta sẽ nhìn thấy thực tế hơn. Đó, nó sẽ cắt như vậy, nó cắt như thế, từ trong ra ngoài theo cái đường ấy, cái phần cạnh này này. Khi mà là gỗ thì nó khá là mịn.
chúng ta lưu ý là nó khá mịn, và cái phần lưỡi khi chúng ta lắp lên máy thì nó phải là phần lưỡi thật bén nha, để cho cắt nó khỏi bị cháy hoặc nó có tạo ra ma sát. Rồi xóa đi. Tiếp tục chúng ta sẽ chọn phần hâu. Phần hâu thì chúng ta sẽ chọn thêm cái phần đường, tôi sẽ chọn thêm phần đường tròn để các bạn hình dung ra. Phần này thì nó cũng khá đơn giản. Phần hâu là phần cắt lỗ, thì các bạn sẽ nhìn đây. Phần dương thì nó sẽ cắt vào bên trong, nhưng mà phần dương thì nó sẽ cắt ra bên ngoài, có nghĩa là cái đường line cắt này nó sẽ nằm bên ngoài, còn phần âm thì nó sẽ đi vào trong. Nó sẽ đi vào trong. Rồi giờ tôi sẽ mở cái phần Simulator Toolpath. Chúng ta sẽ thấy nó nằm ở như vậy, và cái line nó nằm ở bên ngoài nha, nó ăn vào trong. Nên là khi chúng ta định dạng kích thước ấy, thì chúng ta lưu ý là cái phần cắt bên trong là phần kích thước chúng ta lấy hay là phần chúng ta bỏ. Nếu chúng ta bỏ thì chúng ta chẳng quan trọng gì cái phần chọn mũi cả. Nếu chúng ta lấy thì lên chọn phần dương để nó cái độ chính xác nó chính xác hơn, thì cái mũi nó ăn vào ra ngoài thì mình lấy cái phần trong. Còn nếu mà cái phần trong chúng ta chỉ cái lấy cái lỗ không á, thì cái phần âm á thì nó cắt bỏ cái phần giữa, coi như cái phần này là phần bỏ này, nó chỉ lấy cái kích thước của cái phần khung này thôi. Rồi chúng ta lại xóa hết đi. Tiếp tục phần step pocket. Phần này là phần âm mà có bậc nha, có bậc. Rồi phần này nó cũng tôi cho là 10, độ sâu của 10, thì cái kia là 5. D bằng 5 ha, S bằng 5, cho S bằng 7 đi, nó khác đi. Chúng ta sẽ hình dung S là phần bậc này, còn D là cái phần chiều cao của cái lỗ, cái đường phần trên đó, lỗ trên. Rồi chúng ta chọn mũi. Chúng ta chọn mũi. Đó. Phần này nó cũng bóc hết toàn bộ phía trong nha, và nó bóc hết toàn bộ phía trong này. Thay vì nó cắt tròn thì nó bóc hết. Đó. Nó cũng ăn từ trong ra ngoài. Đó, chúng ta thấy nó sẽ ăn từ trong ra ngoài. Đến khi cái đường line cuối thì nó cũng rất là khi mà đánh gỗ thì nó rất là cái mịn cái cạnh. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ mở cái phần 3D lên. Đó, thì nó sẽ ăn như vậy. Khi mà nó ăn vậy, chúng ta đã định dạng trong cái phần mà lập trình đó, thì cái phần có bậc như vậy thì 10 và 5 thì nó sẽ ra như vậy. Khi chúng ta tạo những cái mộng đó, thì chúng ta sẽ mộng để lắp ráp trên bề mặt đó, thì chúng ta sẽ vẽ sẽ chính xác hơn. Rồi, có những cái bậc kích thước thì chúng ta sẽ theo bản vẽ ha. Rồi giờ tôi lại xóa đi, xóa luôn. Chúng ta tiếp tục cái phần
Cuối cùng phần stepper hole. Phần này thì nó cũng tựa như cái phần step pocket. Phần pocket thì nó sẽ không đứt, nhưng phần stepper thì nó sẽ ăn hết luôn. Chúng ta sẽ chọn là cái ván của chúng ta là 10, cái độ sâu là 10 năm, do cái ván của chúng ta là 10 năm. Nhưng mà khi lập trình thì chúng ta lên để là 15.5. Thực tế thì chúng ta để 15.5 thì nó mới lủng hết ván. Còn chúng ta để bằng cái độ dày vật liệu là 15 á, thì nó không lủng đâu nha. Đôi khi nó không lủng, mà thường nó sẽ không lủng nhiều hơn. Rồi ở đây phần D, chiều cao của cái miệng trên tôi cũng để là 8. Phần phần S, tức là cái phần chiều mộng á, tôi sẽ để là 10. Mũi 8, độ dày vật liệu là 5, tính toán. Đó, nó cắt như vậy. Cái này thì nó sẽ cắt vòng quanh. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra. Như vậy là nó sẽ cũng cắt cái mộng là vòng quanh cái miệng trong. Đó, miệng trong mà dương cái phần mà cắt cái mộng ở dưới á, thì nó lại là nằm ngoài. Nên là khi chúng ta chọn mũi á, hay là chúng ta giữ cái chọn mũi thì chúng ta phải chọn chính xác để cái mộng từ bên đây qua bên đây nó bằng nhau. Ví dụ như từ đây, từ cạnh này qua cạnh này là 8, thì cái mũi cũng lên chọn 8, lấy cái mũi 8. Đó, để cho nó có cái khoảng cách khi cắt. Mũi 6 cũng được, tại vì chúng ta đã định dạng từ đây rồi, đây là 10 rồi. Tôi nghĩ từ đây đây là 10, đúng không? Thì nó sẽ không bao giờ nó lấn vậy, nó làm sai kích thước ở bên trong. Còn cái phần giữa này là phần bỏ nha. Đó, chúng ta để ý rồi để chúng ta có thể áp dụng vào cái phần lập trình của chúng ta trong những cái sản phẩm mà chúng ta gặp. Rồi. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi.